ຢູ່ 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 ເຈ້ ຢູ່ Chụp cả anh. Thì thôi thế nào, thì thôi thế nào. Ui, bay nhanh thế nhỉ. Ui giời. Hoàng hôn nhỉ. Hoàng hôn đấy nhỉ. Ui giời, ăn kẹo, ăn kẹo, ăn kẹo, ăn kẹo.